Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu xem khi Tiêu Viêm đột phá đến nhất tinh đấu tông, thực lực kinh khủng như thế nào nhé. Sau khi đột phá, Tiêu Viêm liên tục hạ gục nhiều cường giả đấu tông khác, thậm chí còn bị một tứ tinh đấu tông truy sát. Câu chuyện bắt đầu từ khi Tiêu Viêm tấn công vào cánh cửa đấu tông, khi đó, Thiên Sơn huyết đàm mở ra, với công dụng kỳ diệu, nó có thể giúp cho Tiểu Viêm trở thành đấu tông chỉ trong 1 năm. Anh tăng cường tu vi của mình, chỉ sau 2 tháng rưỡi, Tiêu Viêm đã đột phá đấu tông, tiến về phía Phong Lôi Các, nhưng trận chiến ở đó còn chưa thú vị, bởi nó không tốn quá nhiều sức của anh. Sau khi rời khỏi Phong Lôi Các, Tiêu Viêm vô cùng tức giận khi biết thể chất ách nan độc thể của Tiểu Y Tiên bị phát hiện, cô bị truy đuổi và bị đánh trọng thương, rồi rơi vào Lạc Thượng Giảng. Trước tình thế này, Tiêu Viêm liền lao về phía Diệp gia ở Trân Châu, đánh bại đấu tông và dược sư của bọn họ rồi cưỡng ép đưa Diệp Hương Lan đến Lạc Thượng Giảng tìm Tiểu Y Tiên. Lúc này tình trạng của Tiểu Y Tiên rất tồi tệ, gần như mỗi ngày đều phải chiến đấu, sau 7 năm chạy trốn, thậm chí ách nan độc thể trong người cô sẽ bùng phát chỉ trong 1 tuần nữa. Băng Hà Tôn giả còn để lại ấn ký có thể tiết lộ vị trí của Tiểu Y Tiên, còn làm chậm tốc độ lưu thông đấu khí của cô. Lúc này, Tiêu Viêm liền tìm một nơi phòng thủ rồi xông vào trong Lạc Thượng Giảng để cứu Tiểu Y Tiên. Sau đó, cô đến Trung Châu cùng Tiêu Viêm nhưng hắn đã bị không gian phong bạo cuốn đi. Tiểu Y Tiên rất lo lắng nhưng chỉ có thể ở lại Diệp gia, tuy nhiên, cô lại làm lộ ách nan độc thể của mình khiến hàng trăm cường giả truy sát. Sau đó, cô đến Lạc Thượng Giảng nhưng đã bị kiệt sức, có lẽ lần này cô sẽ khó có thể vượt qua kiếp nạn, thậm chí sợ không được gặp lại Tiêu Viêm nữa. Lúc này cô liền liều mạng dùng ách nan độc thể xóa bỏ phong ấn trước thời hạn, chiến đấu với Thiên Xà trưởng lão nhưng không phải là đối thủ nên đã bị đánh bay. Nhưng bỗng nhiên, có bóng người xuất hiện chiến đấu với 4 trưởng lão đấu tông, Thiên Yêu Khôi giữ chân một người, Tiêu Viêm lấy 1 địch 3 nhưng liên tục thất thế. Tuy nhiên sau đó, 3 loại dị hỏa trong cơ thể của Tiêu Viêm lóe lên, anh đã sử dụng Thiên Hỏa Tam Hiển biến khiến thực lực nhảy vọt lên bát tinh đấu tông. Lúc này, chỉ với một đòn đã có thể lấy mạng một vị đấu tông, sau đó tiếp tục tiêu diệt 2 người khác, bắt đầu một trận chiến kinh thiên động địa với Thiên Xà trưởng lão. Cuối cùng Tiêu Viêm dùng Phật độ hỏa liên đánh bại Thiên Xà. Sau đó Tiêu Viêm đỡ lấy Tiểu Y Tiên rồi cả hai lập tức chạy đến một sơn động, dùng dị hỏa và thảo dược lấy ấn ký băng thông kính ra khỏi cơ thể của Tiểu Y Tiên. Lúc này Tiểu Y Tiên nói với Tiêu Viêm rằng, con thiên độc hạt long thú cấp 7 ở Lạc Thượng Giảng có thể kiểm soát ách nan độc thể của cô. Nghe vậy Tiêu Viêm liền đi tìm con thú đó, thế nhưng đến nơi, nó đã bị vây đánh và chuẩn bị tự thiêu ma hạch vì không muốn rơi vào tay của Tiêu Viêm. Cuối cùng, Tiêu Viêm phải sử dụng băng thông kính để đóng băng nó thành một tảng đá rồi sử dụng xác của Vân Sơn để hồi sinh Thiên Hỏa Tôn giả. Tiêu Viêm đã dùng dị hỏa và Bồ Đề hóa thể tiên luyện cho Tiểu Y Tiên 1 viên độc đan trong 3 ngày. Buổi sáng ngày thứ 3, Thiên Xà trưởng lão dẫn theo 2 cường giả đấu tôn đi tới. Thiên Hỏa Tôn giả phải đối đầu với 2 người bọn họ, còn Tiêu Viêm lại tiếp tục chiến đấu với Thiên Xà trưởng lão. Cuối cùng, anh ngưng tụ 4 loại dị hỏa thành 4 loại hỏa linh khiến ông ta kinh mạch đứt đoạn. Sau đó, Tôn lão hồn điện cũng lập tức xông về phía của Tiêu Viêm nhưng Tiểu Y Tiên đã thành công luyện chế độc đan và dùng một chưởng làm trọng thương Tôn lão hồn điện. Đồng thời cô ấy cũng đột phá tới tam tinh đấu tôn. Tuy nhiên, cốc chủ Băng Hà Cốc đã xuất hiện, hắn ta buộc Tiêu Viêm phải tự phế bỏ tu vi và mang theo Tiểu Y Tiên rời đi, nhưng Tiêu Viêm với dị hỏa của anh đã sẵn sàng. Nếu đối phương dám ra tay, anh sẽ dùng hủy diệt hỏa liên quyết chiến đến cùng. Ngay cả khi anh chỉ là một thất tinh đấu tông cũng chẳng hề sợ hãi khi đối đầu với tứ tinh đấu tôn, trong lòng vẫn đang âm thầm tính kế. Nhưng trận chiến này lại không nổ ra vì có sự xuất hiện của Huân Nhi và theo sau là 2 lục tinh đấu tôn, vì vậy nó đã khiến cho Băng Hà Tôn giả buộc phải rút lui và dẫn người rời đi. Trên đây là những gì mình tìm hiểu được, các bạn biết thêm thông tin gì hay thì bình luận bên dưới cho mình biết nhé.